Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 104, sau khi bỏ chạy tới Bắc Hải dưới sự công kích của ba thần, Thạch Hạo rất nhanh đã phải trốn vào trong thế giới hộp báu để trị thương. Sau khi hồi phục, anh ấy cũng ngay lập tức trở ra bên ngoài tiếp tục chạy trốn. Thế nhưng lúc này, dưới tình huống ba tên kia hợp lực, bọn họ vây công Thạch Hạo rất gắt. Bởi vậy, trong không trung, anh ấy phải liên tục tránh né. Thế nhưng, ngay cả khi xuống biển, Thạch Hạo cũng vẫn không tránh được toàn bộ công kích của đám người kia và bị thương không nhẹ. Và rốt cuộc, sau một hồi truy đuổi, ba tên thần kia cuối cùng cũng cảm thấy sốt ruột, bởi vậy bọn chúng quyết định tung đòn kết liễu đối thủ. Nương theo đó, hai tay khẽ động, từ nơi kim cốt đang đứng, phù văn bắt đầu lưu chuyển, một luồng ánh sáng vàng tỏa ra hào quang chói lóa, rất nhanh đã bao trùm cơ thể hắn cùng ba người xung quanh. Sau đó chỉ trong tích tắc, nó đã liền đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Và đối diện với nó, Thạch Hạo cũng không có tránh né, ngay lập tức côn bằng bảo thuật đang ngưng tụ lại. Cuối cùng, nó liền tỏa ra hào quang rực rỡ lập tức đón đỡ. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một vụ nổ đã ầm ầm bạo phát khiến nơi đây rung động liên hồi. Chứng kiến đòn công kích này, đám người kia không khỏi biến sắc, bọn chúng thấy sự mạnh mẽ tới từ bảo thuật côn bằng của Thạch Hạo thì thêm nhỏ dãi. Còn Thạch Hạo, sau một đòn đó, hai cánh sau lưng xuất hiện, rất nhanh anh ấy cũng liền bỏ chạy về phương xa. Tuy nhiên, đám thần kia vẫn chưa buông tha. Ở phía sau, hai tay Dương Ly khẽ động, ngay lập tức một làn sóng lớn như bức tường cũng liền dựng lên cản lại đường đi của Thạch Hạo. Bởi vậy, lấy tốc độ kinh người, rất nhanh, con xuyên sơn giáp kia đất liền lao tới và chấn bay Thạch Hạo xuống phía dưới, khiến anh ấy bị thương nặng. Tuy vậy, dù cho có bị thương nặng tới mấy, Thạch Hạo cũng vẫn phải chạy, và lần này, nơi mà Thạch Hạo tới chính là Tây Lăng giới. Rất nhanh, hai cánh sau lưng khẽ động, Thạch Hạo liền một mạch lao vào bên trong nơi này. Ở phía sau, ba tên kia cũng liền bám sát. Cũng bởi sự xuất hiện này, đám hung thú ở bên trong Tây Lăng giới cũng liền xuất hiện và bắt đầu tấn công bọn họ. Tuy nhiên rất nhanh, bọn họ cũng vượt qua được đám hung thú đó và đi tới được nơi có một cái tế đàn cổ. Lúc này đây, sau khi tới đó, Thạch Hạo liều mình bay vào bên trong tế đàn, sau đó lấy ra thế giới hộp báu, anh ấy liền chui vào trong đó để trốn. Ở phía xa, đám người kia thấy Thạch Hạo đi vào bên trong tế đàn liền có chút do dự. Tuy vậy, nhìn thấy lợi ích trên tế đàn kia, bọn chúng không muốn bỏ qua. Bởi vậy, ngay lập tức, đám người kia cũng liền đi vào bên trong tế đàn. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, tế đàn lại bắt đầu khởi động. Nên theo đó, từ trong mắt của tế đàn, một luồng ánh sáng kỳ dị đang ngay lập tức tỏa ra, liền đập thẳng vào thân thể ba tên kia, khiến họ suýt nữa mất mạng. Còn Thạch Hạo ở bên trong, nhờ vạn linh đồ bảo vệ, anh ấy đã được an toàn. Bởi vậy, tranh thủ thời gian đó, anh ấy rất nhanh đã tiến hành hồi phục. Thế nhưng ở bên ngoài, ba tên kia lại không rảnh ra một chút nào. Ngay lập tức, bọn họ liền bị khối tàn cốt của hung thú tấn công dồn dập. Đầu tiên là xương cánh tay, nó liền hóa khổng lồ, sau đó chộp lấy ba tên kia. Bởi vậy, ngay lập tức, bọn họ đã liền chui vào bên trong lò luyện hư không để trốn. Tuy vậy, ngay khi xương cánh tay kia chụp chúng, lò luyện hư không cũng liền bị đánh tan. Bởi vậy, ba tên kia ở bên trong cũng bị thương rất nặng. Thế nhưng, giờ khắc này đây, bọn họ cũng không thể làm gì nữa. Ngay lập tức, cả ba đều thiêu đốt sinh mệnh của mình, sau đó bắt đầu ra tốc bỏ chạy. Tuy nhiên, ở trung tâm của tế đàn, cái đầu cốt kia rất nhanh đã hóa lớn. Sau đó, cái hàm sắc nhỏ liền đánh trúng ba tên kia, khiến họ không chạy nổi nữa. Và cuối cùng, khi ba tên kia đã không thể chạy được nữa, ngay lập tức, bọn chúng liền bị khối đầu cốt kia hút sinh lực và tầm bổ cho nó. Lúc này đây, ba tên kia kêu gào thảm thiết, bọn họ ở trên thượng giới cũng là tinh anh, vậy mà ở nơi này lại bỏ mạng, bọn họ không cam lòng. Thế nhưng, khối cốt kia lúc này đã trở thành một màu tím lịm, nương theo đó, sinh lực cuồn cuộn như nước lũ cũng không ngừng chảy tới. Còn ba tên thần, bọn họ lúc này đã bị hút cạn sinh lực và mất đi sức chiến đấu. Rất may, khối cốt kia sau khi hút cạn sinh lực, nó cũng liền quay trở về tế đàn. Lúc này, ba thần sau khi sinh lực cạn kiệt liền nằm rạp xuống mặt đất, thân thể còn không thể nhúc nhích được nữa. Và cũng đúng vào thời khắc đó, từ bên trong thế giới hộp báu, Thạch Hạo đã liền xuất hiện. Chứng kiến ba tên thần kia như vậy, anh ấy rất vui mừng. Nhìn bọn chúng, sau một hồi dò xét trong biển ý thức của họ, Thạch Hạo rất nhanh đã tìm được một vài thông tin quan trọng. Cuối cùng, nhìn ba tên thoi thóp chớp mắt, Thạch Hạo lạnh lùng nói: "Sự tự tin và mạnh mẽ của các ngươi đây sao? Bắt nạt một quốc, coi sinh linh hạ giới như run rế. Tới giờ, chính mình cũng chỉ là con sâu mà thôi." Nói dứt lời, bàn tay khẽ động, ngay lập tức, hỏa diễm trong tay đã liền đánh xuống thiêu đốt ba tên kia, khiến nhục thân họ chìm trong ngọn lửa nóng cháy. Cứ thế, ba tên thần cũng liền bỏ mạng mà không một chút phản kháng. Đến đây thì hết tập 105 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.